Tất cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại video của mình. Và hôm nay ở sân bay Tân Sơn Nhất là một ngày rất là mưa. Và hôm nay sân bay lại có một chiếc máy bay cũng rất là đặc biệt khác đến từ Nga đang bước vào hạ cánh. Và cùng theo mình đi khám phá xem chiếc máy bay nào nha. Và bây giờ thì đi thôi. Và buổi chiều ngày hôm nay thì điều kiện thời tiết tại sân bay Tân Sơn Nhất rất là khác thường luôn. Gió giật rất là mạnh. Mọi người thấy không? Chiếc máy bay đang bước vào hạ cánh mà nó nhìn như đang muốn lao thẳng vào mình vậy. Nên thế đây là một hiện tượng mà trước những cơn giông lớn thì thường hay có những sự kiện này. Đòi hỏi phi công khi mà hạ cánh thì sẽ phải kỹ năng rất là cao và phối hợp nhịp nhàng thì chiếc máy bay mới hạ cánh được. Về trước chiếc máy bay Airbus A350-900 của Emirates này á là đã có 2 chiếc máy bay phải bay trở lại tại vì đáp không có được vì gió giật quá mạnh luôn. Và bây giờ chiếc máy bay này đang bước vào hạ cánh tại đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc Airbus A350-900 đã hạ cánh xuống đường băng 25 phải và quay trở lại với đường băng 25 phải. Chúng ta có một chiếc ATR72-500 ở ngay phía sau thôi. Chiếc máy bay này cũng đang phải bước vào hạ cánh ở đường băng 25 phải trong điều kiện gió giật rất là mạnh. Và mọi người thấy không, chiếc máy bay cũng đang khá là khó khăn khi tiếp cận với đường băng. Đây cũng là một trong những điều kiện thời tiết cực đoan tại sân bay Tân Sơn Nhất. Khi mà bắt đầu vào cơn mưa thì gió tạt rất là mạnh nên thế khiến máy bay sẽ bị nghiêng ra một bên. Và mọi người thấy không, chiếc máy bay rất là chậm chạp. Với ATR72-500 là máy bay cánh quạt nên thế là cũng có thể khả năng hạ cánh dễ dàng hơn một xíu so với những chiếc máy bay động cơ phản lực. Và bây giờ chiếc ATR72-500 của Vasco bước vào hạ cánh đường băng 25 phải. Và ngay sau khi ATR72-500 hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì cơn mưa kéo tới nên thế là mình đã phải tạm dừng ghi hình một lúc. Và bây giờ thì điều kiện thời tiết đã đỡ hơn rất là nhiều và chiếc Airbus A321 Neo của Vietnam Airlines trên đường băng 25 phải được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Điều kiện thời tiết tại sân bay Tân Sơn Nhất sau cơn mưa lớn thì vẫn còn mưa nhỏ nên thế mọi người thấy thời tiết khá là mù đúng không? Và đang có gió nữa. Và bây giờ trở lại đường băng 25 phải nơi chúng ta có Airbus A350-900 của Vietnam Airlines đang bước vào hạ cánh. Chiếc máy bay Airbus A350-900 này thì là một trong những đội bay rất là chủ lực của Vietnam Airlines đi quốc tế luôn. Và bây giờ chiếc máy bay đang hạ cánh trong điều kiện thời tiết mưa nhỏ tại sân bay Tân Sơn Nhất. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc máy bay này nha.
chiếc máy bay của chúng ta đã hạ cánh xuống đường băng 25 phải trong điều kiện thời tiết mưa nhỏ và sân đường băng thì vẫn còn ướt. Và bây giờ thì chúng ta quay trở lại với đường băng 25 trái, nơi chiếc Airbus A321neo của hãng hàng không Scoot. Hãng hàng không này đến từ Singapore và bây giờ chiếc máy bay này được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và chiếc máy bay của Scoot này thì thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Changi, Singapore. Hãng hàng không Scoot là hãng không giá rẻ của hãng Singapore nha mọi người. Và hiện tại thì có một chặng bay rất là đặc biệt của hãng là hãng có chặng bay từ Phú Quốc đi sân bay Changi á. Và mọi người biết không, hãng hàng không Scoot này có khoảng 10 chiếc máy bay Airbus A321neo. Và một điều mọi người ít biết rằng hãng hàng không Scoot này á, nó có cả Boeing 787 Dreamliner nha, có 22 chiếc lận á. Và Embraer thì có 7 chiếc và đội bay Airbus A320, 321 cũng rất là mạnh mẽ của hãng. Và bây giờ thì chiếc máy bay sẽ phải dừng chờ trước đường băng 25 trái. Chiếc máy bay của Scoot đang phải chờ một chiếc Airbus A321 của hãng không Vietjet Air về hạ cánh đã. Chiếc máy bay Airbus A321 của hãng không Vietjet Air đang bước vào hạ cánh ở đường băng 25 phải. Hiện tại thì điều kiện thời tiết gió đã hết rồi nhưng mà đường băng vẫn còn ướt. Và bây giờ chiếc Airbus A321 của Scoot đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và đường băng ướt á, chúng ta có những cái cảnh mà xem máy bay cất và hạ cánh rất là đẹp luôn. Chẳng hạn như chiếc Airbus A321 của Scoot này cất cánh lên, mọi người thấy đẹp không? Thổi nước rất là mịt mù luôn. Còn bây giờ thì Airbus A350-900 của Vietnam Airlines chặng bay từ Sydney, Úc về đến sân bay Tân Sơn Nhất đang bước vào hạ cánh đường băng 25 phải. Và ngay sau khi chiếc Airbus A350-900 của Vietnam Airlines hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì đây là lúc mà mọi người chờ đón nhất. Đây là quang cảnh của tất cả mọi người đang chờ đón chiếc IL-96 của Nga từ sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và mọi người đang trên tay những chiếc máy ảnh, điện thoại và tất cả mọi thứ mọi người có đều đang chuẩn bị chờ đón. Đây chỉ là một góc thôi nha mọi người. Đây là một trong những 4 cái góc mà mọi người đang tụ tập chờ đón chiếc IL-96. Vì rất là hiếm khi chiếc máy bay này xuất hiện tại sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ thì chiếc máy bay đã bắt đầu dần dần xuất hiện rồi, mọi người chuẩn bị sẵn sàng nào và để chờ đón chiếc IL-96 này. Đó, sẵn sàng. Và chiếc IL-96 này thì được mọi người rất là săn đón, chờ đón và chờ đợi. Và chiếc máy bay này đã bị chậm khoảng 2 tiếng đồng hồ so với lịch trình dự kiến của cảng hàng không sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu bước vào để xem chiếc IL-96 đang bước vào hạ cánh tại đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất. Theo các thông tin về các nguồn báo chí thì đây là chiếc máy bay chở thư ký Tổng thống Nga đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam. Và bây giờ chiếc IL-96 đã thực hiện chặng bay từ sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội và bắt đầu đang bước vào hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay được lệnh hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và đặc biệt nổi bật của IL-96 là 4 động cơ của nó và đã có khói đằng sau của mọi người. Chiếc máy bay của Nga thường với đặc trưng là khói rất là dày đặc.
Và những chiếc IL96 này có chiều dài thân khoảng 55,35m, sẽ cánh khoảng 60,1m, trần bay tốc độ tối đa thì khoảng 900 km/h, tầm bay thì khoảng 11 đến 12.000 km tùy cấu hình nha mọi người. Và chiếc máy bay này là một trong những chiếc máy bay thuộc đội bay nói chung là chuyên chở cho các thành viên nguyên thủ quốc gia và quan chức cao cấp của Nga. Và bây giờ chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay IL96 này hạ cánh rất là êm ái luôn, nó không gào thét như chiếc IL76. Và đặc biệt tối nay tại sân bay Tân Sơn Nhất cũng có một chiếc IL76 hạ cánh nữa. Còn đây là một góc nhìn khác của chiếc máy bay IL96 hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay này hạ cánh xuống đường băng 25 phải là tiếng reo hò vỗ tay của mọi người. Tại vì mọi người rất là thích thú, tại vì rất là lâu rồi có một chiếc IL96 mới tới sân bay Tân Sơn Nhất. Đây là một trong những niềm vui của rất là nhiều người đam mê hàng không khi mà được chứng kiến những chiếc máy bay của Nga tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc IL96 này là chuyên cơ nên sẽ được ưu tiên rất là nhiều. Và bây giờ chiếc máy bay được lệnh cắt ngang qua đường băng 25 trái để tiến về khu vực bãi đỗ của mình, nơi mà các thành viên đang chuẩn bị được chào đón tại sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc IL96 này sẽ ở lại sân bay Tân Sơn Nhất trong vòng 1 ngày trước khi trở về Nga. Và IL96 là một trong những dòng máy bay rất là hiếm lắm tới sân bay Tân Sơn Nhất. Đặc biệt là tới những cái dịp ban ngày như thế này thì cực kỳ hiếm luôn. Và bây giờ xe dẫn của sân bay Tân Sơn Nhất đang dẫn chiếc máy bay này tiến lên về khu vực bãi đỗ. Và ngay sau khi chiếc IL96 được xe dẫn về gần khu vực bãi đỗ thì đường băng mới được hoạt động trở lại. Bây giờ chiếc Boeing 777 của EVA được lệnh tiến lên đường băng 25 trái và cất cánh luôn. Đấy, sao lại tí xíu được thế? Và mọi người thấy không, khi mà điều kiện thời tiết mưa ẩm thì chiếc Boeing 737 mà cất cánh rất là đẹp luôn, tạo ra nhiều cái hiệu ứng rất là đẹp. Còn bây giờ Airbus A350-900 của Singapore Airlines cũng được lệnh tiến lên đường băng 25 trái nhưng sẽ phải dừng chờ, không được cất cánh.
mọi người có biết không, những chiếc IL-96 này á, là thuộc đơn vị gọi là phi đội máy bay đặc biệt của Nga, chuyên phục vụ các nguyên thủ quốc gia của Nga, các quan chức cấp cao, và luôn có máy bay dự phòng sẵn sàng để thay thế nếu cần thiết. Và nó là một trong những biện pháp an ninh rất là cao của Nga về khi mà di chuyển trên bầu trời. Và bây giờ thì chiếc máy bay này đang dừng đỗ ở khu vực của mình rồi và đang đợi xe, cái ống lồng sẽ cập vào, và sau đó thì nguyên thủ của Nga sẽ đi xuống và quay trở lại đường băng 25 phải, nơi chúng ta có một chiếc máy bay Boeing 737 chở hàng của Emjet đến từ Malaysia. Và chiếc máy bay này có cái đầu cánh là giống của Boeing 737 Max đó mọi người. Người chết hả? Và mọi người thấy không, nhìn nó sơ qua tưởng là đây là Boeing 737 Max, nhưng mà thực ra đây là chiếc máy bay Boeing 737 thường thôi. Còn bây giờ thì Airbus A350-900 ở đường băng 25 trái được lệnh cất cánh. Và Airbus A350-900 của Singapore Airlines đã cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Changi. Thì ngay đường băng 25 trái, chiếc Boeing 787 của Vietnam Airlines được lệnh tiến lên đường băng 25 trái và dừng chờ tại đây. Và đây là một chiếc Boeing 7870 Dreamliner của Vietnam Airlines. Và chiếc máy bay đang phải chờ một chiếc Airbus A330-300 của China Airlines bước vào hạ cánh. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Đào Viên về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và ngay sau khi chiếc Airbus A330-300 của China Airlines hạ cánh xuống đường băng 25 phải, thì đường băng 25 trái, chiếc Boeing 7870 Dreamliner của Vietnam Airlines được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Nội Bài.
Và ngay sau khi chiếc Boeing 787-10 Dreamliner cất cánh thì mọi người thấy không, đây là quang cảnh ở khu vực sân đỗ ở sân bay Tân Sơn Nhất. Các đoàn xe chở các nhà ngoại giao của Nga cũng đang bắt đầu di chuyển ra bên ngoài. Và di chuyển bên trong sân bay thì sẽ không có xe của cảnh sát giao thông dẫn đường đâu mọi người, mà tất cả là các xe của bên sân bay sẽ dẫn các đoàn xe này ra bên ngoài cổng, và từ bên ngoài thì cảnh sát giao thông mới tiếp quản đội này để dẫn đội đi. Còn bây giờ là chiếc Gulfstream G650ER đang bước vào hạ cánh. Chiếc máy bay này thực hiện chặng bay từ sân bay Phú Quốc về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc Gulfstream G650ER này có cái đuôi màu xanh rất là nổi bật, và chiếc máy bay này thuộc của Sun Air. Và bây giờ chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Xanh lét kìa, xanh lét kìa. Và Sun Air cũng là một trong những hãng không phản lực tư nhân, cái dạng private jet này rất là mạnh mẽ luôn. Và bây giờ thì chiếc máy bay đã hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và tối nay, đây là quang cảnh vào buổi tối nơi mọi người đang chờ đón một chiếc IL-76. Và chiếc máy bay này thực hiện một chặng bay về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ đã gần 7 giờ tối rồi và chiếc IL-76 đã hiện ra đây. Và do điều kiện buổi tối nên hình ảnh sẽ không được sắc nét đâu, và ngày mai mình sẽ cố gắng là quay nét nhất có thể cho mọi người. Còn bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của IL-76 xuống sân bay Tân Sơn Nhất. Và video đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận cho mình nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.